Tiền chứ không chịu nói chuyện, giờ em cũng biết sau đây cả nhà. Trời đi thôi, xí xó trời chất đi ha, hai chất. Ê, rớt cục cái ngại rồi. Hỏi đây giờ rồi chất. Đó, anh dọn cho mượn đi. Một cho mượn là 500 trả không chịu được rồi. Ok không? Chất. Tao nói không mà mua cho nó với lại phần té nữa. Vậy thôi chứ nghe là vậy cháu mình thực hiện mà xui quá đang thằng Long thả xui gì chứ. Thôi má, mày ngu quá, mua cho con toàn với bạn. Trời ơi. Đó, mọi người thấy nói được không? Đó, lúc khổ rồi nó có đứa cháu này không ai kiếm. Còn giờ được đi lại được khỏe rồi bắt đầu khác liền. Cuộc đời. Lúc đi không được thì có đứa cháu này qua thăm mua sari ăn gì nói mua. Mày làm tao, mày phải lo tao. Rồi con làm gì chứ đừng có đổ thừa con làm. Anh Giáp đi đâu về hả anh? Thì chứ nói con làm đi, con không lo chứ cũng được nữa. Anh Giáp sao về sớm vậy? Trong lại. Hai xe bận đi chùa đã luôn. Chất giờ gì cháu mình xui quá, Chất mua xà lông gì đang xả xui Chất ơi. Trời ơi, có hai con kìa. Nay bà Gia Lăng bà bỏ tiền mua xà lông tôi ăn. Đi về cái mình trốn qua khi mình ăn. Đi hai chị cháu nó dán nhau đi. Hai cháu đi ăn xong rồi qua muộn ta luộc đi ăn đi. Con rồng hạt cái mày đó. Hạt đi. Đi Chất. Đi ra chợ xong rồi kêu nó luộc xong trả tiền công luôn rồi ăn nó chợ luôn. Ăn con nào lựa con đó. Không cho ăn rồi chịu hoài Chất. Chơi đi Chất. Dòng ơi, mấy mốt gắn lo nó nha Dòng. Về đây anh rồi, về đây anh lo. Vào đây. Vào đây anh lo. Mà tao đang đau lưng quá. Một mình bà xưng là đồ gồng với con mèo với con khỉ đã đủ chết rồi khem gồng nữa. Gãi hoài trời. Gãi. Ghê quá à. Bây giờ cả chơi rồi. Trời ơi, nó nói rồi Lan để ra đời. Thích giọng biết sao đúng không Sân. Bo. Cái gì Chất xíu à. Chào mọi người đi Chất. Vô. Chất. Chào mọi người. Rồi chào mọi người nha. Hôm nay đến buổi live của em nha. Chất. Hôm nay ngày đặc biệt nha. Hôm nay em sẽ live với dì Chất nha cả nhà. Lâu rồi dì cháu em không có live với nhau. Thì đó hôm nay với Chất mình để sao Chất. Sức khỏe sao rồi? Chết rồi. Đừng chết hả? Đừng chết là sao chưa chết nữa Chất. Nghiệp chưa đủ hay Chất. Quá trời luôn. Mình đâu có nói gì xui xẻo, mình phải nói chuyện hên lọc lá nó mới về, Chất hiểu không? Chào anh dẫn đi Chất. Lại la, chào mọi người nha. Không thèm chào luôn. Chất. Chị có muốn like không? Like nó có tiền. Like kênh con mà. Tên cần nào cũng béo lại. Sao vậy? Thích. Tao không thích, không có tiền đúng không? Hả? Bây giờ dứt like đi, con vô dứt 500. Ok không? Vô dứt 500 thiệt. Lúc trả lời con trả công chuyện nha. Mượn đó, cho mượn đó chịu không? Ở chứ like đi chút nữa con vẫn dứt ra xà lông. Xà lông cũng với anh ngon lắm. Đó có một với anh nè. Ngon lắm. Con là Xà lông Nguyễn Chi Canh. Mập uống đù luôn. Có tiệm mới mở ngoài, ăn ngon lắm, xà lông mập uống đù à. Ngon lắm chết. Đi. Lại đây chúng bữa con em vẫn đi ăn xà lông. À. Không nói chuyện nổi luôn. Trời ơi, coi ai gửi này duy nhất gửi đi Tàu ơi. Giấu hoài à.
đâu có ngoan đâu mà gửi. Kìa ngoan đi. Mới bữa trước 1 triệu, 2 bữa liên tục 500. Rồi cứ muốn gì nữa. Là tương tác là gì chứ? Ăn uống thì mỗi ngày nói mua thuốc nói. Tiền theo nói còn 2 triệu hoài. Mày chút xài cho từ lại. Chứ xài chỗ đó ai mà cho nổi. Đúng rồi, xài nhiều quá sao được, xài tiết kiệm. Rồi. 10.000 1 ký thôi, ghê chưa? Đánh chưa còn uống chứ ai uống. Hôm qua với bản cầu á bị giặt mà nè. Ông mua có nhiều có 5.000 một trái thôi, dứt cái cầu phụ như nè. Dứt ghê chưa? Đánh mặt là biết lưỡi cho làm ăn trộm. Cái quán này chứ thấy bây giờ mình chán gạch lại mình xây phòng kính lên được không chất? Biển đào gì nữa hết Ai bài. khách nào uống. Biển đào gì nữa hết bài hai chứ hai em ngồi cứ cầm cái quạt cái bận cái váy ngắn ngồi dứt phần trước đó, cầm cái quạt quạt thôi. Đó, vô cái Linh Đào với con Cầm với Quỳnh ta chạy luôn. Quý đâu rồi chiều tới giờ chưa thấy Quý lại chơi Quý mới qua. Giờ 4 giờ mà Quý chưa qua. chắc đi để đâu rồi má xin tiền có tiền má. Nhiều khi đậu bên trên không có đậu bên dưới. Ủa cái này đang đi trao liên lạc gì chứ không chứ? Cầm lấy hết rồi sao tôi liên lạc. Rồi anh về anh hút dứt gái xong rồi anh bỏ dứt luôn hả? Giờ con Quỳnh nó lấy hết bà dùng tao Dứt, có dứt ăn. dễ dãi quá để về cho 5 với chai cũng sái một cái xong rồi 5 chai bỏ luôn, cái này gọi là ăn cái gì à, gọi là gì ta? Tạp. Không phải ăn tạp, Chơi qua đường. đúng rồi, dắt chanh bỏ vỏ chứ, hiểu không? Bắn ấy Ngoan qua chứ. bắn ấy ngồi kéo ngồi phẳng gì nữa. Ngoan lại nè. Có đuổi xe này nè, có tài xế mà đâu có đuổi đâu, có tài xế đuổi đi thôi. Bà Lan ra chưa? Trời đúng rồi Nguyên. Bà Nguyên bà Lan qua chưa? Bà còn bấm mì hấp không? Lấy dễ bị hấp với ba hả? Thôi nghỉ ăn đi mát. Lúc người ta cần ăn đó thì không sợ không có, lúc mà không cần ăn đó thì kêu, đúng không chứ? Không, nó bán bào kho đó đó, bà dành chỗ đi. Cả bán bánh xèo đi luôn ăn mưa đi. Chứ giờ mua với gần tới giấc có nghĩ ra phương án gì để mình kiếm tiền Trời ơi, trời mưa đang trộm đắt lắm á má. Chứ không phải bao mùa hả? Mưa xinh không à. Chán lắm. Xin hả? Biết lòng bực già này. Bao mùa xin không hả? Bây giờ nói trước nghe nè, cũng chuẩn bị cái gầm rồi, bây giờ mình đá bông đi. Gầm gì đi đá bông nè. Gầm mình đá bông bán mới đắt. Bây giờ dì cháu mình đi ra đó, dì chắc đứng đó đá bông, con lên con lấy xe đổ máy. Còn ở Ngày nào cũng bỏ bao bệnh đó. Dắt cùng đi qua đây bán. gì chứ? Mình đá bông, mình bán bông. Ok không chứ? Mời giếng tài á. Ghê biết thôi chứ. Nghe chứ, thấy gì mua hay để cái thùng bông phía sau á. Có gì con lại con nói chuyện với nói chuyện gì mua con đánh đặt của gì chứ đá nguyên thùng đi. Ở đá tao gãy không luôn. Tao xách cái gậy đi xin luôn. Mày về đi, mày để máy ngay mặt tao hoài, không có tiền để chi dạ. Ghê. Đi nha. Rồi đuổi luôn, này đuổi mày này mấy lần rồi nha chứ. Mày và xưng là sáng sớm gặp là tao phải ghét rồi. Em phải nói gì chứ là em con chưa có tài chứ đừng có xử tại nha. Tại đi, cái tại người ta có sự dứt tại thôi. Chưa có tài có sức tại có gì chứ. Chứ. Đó giờ lo. Alo. Chắc đang buồn nha.
sau này mộng du thì sao chứ. Lúc mà chị cũng có dí còn bỏ dứt là con dạy dứt. Đó sao dứt. Đó bây giờ phương án kiếm tiền quá trời luôn, cái gì cũng không được chứ không chịu hết đó. Sao không thấy em cầm mắt để máy quay không có nói chuyện. Thấy à, máy đi, thả máy đi, trời ơi để dứt kia rồi. Thế là có máy quay chứ không có nói chuyện, sợ quay. Ôi chui về cảnh nữa ha, lúc nằm ở nhà thì đâu có nhớ cái cảnh này đâu. Đời chức quay xe như quay trong trống vậy trời, trong trống quay cũng có chỗ gớt rồi, còn chức là gớt lật bập luôn á. Người ta nói là chắc với Quý là hai chị em. Quý nói đúng rồi, Quý nói là bạn Bỉnh xin ăn. Bạn bệnh mà nó nói Bạn Bỉnh xin ăn. Bạn Bỉnh xin ăn. Trời có lời khuyên cho chứ không? Thì Quý á, khoai chức lên nhiều sức khỏe, sống lâu 100 tuổi. Chứ nó vui lắm, nói chuyện mắc cười. Nói chuyện bắt cười vui vẻ. trả tiền ở nhà. Quý á, Quý còn chất thiếu 3 ly nước nha. Quý á, chúc chị sinh chấm 5 tuần. Chị chết nha. Chiều nay Quý trúng 6 con chơi bầu cua với chất. Quý sẽ cho chất một chai chơi. Quý là trúng 6 con trúng 5 con. Bữa nay có chơi hả? Bữa nay không có tiền rồi. Không tiền sao trúng? Quý bán người ta trúng mới được rồi. Thôi tao bị đái mày nói nhiều quá. Rồi. Sao nãy chức kiếm gì Quý mà. Rồi, Quý chơi chất một chai chơi. Mà. Để chiều nay trúng đi cho bà xong luôn. Ủa ta trúng ở đâu, chị Quý trúng đâu mà chị Quý đòi nó cho. Người ta cho Quý ai chơi với chất. Qua nhà kiếm chất luôn. Nhà có đâu mà kiếm. Đi hỏi. Đi qua nhà đi hỏi. Qua nhà kiếm chất luôn. Ở đây với nha, nhiều sức khỏe nha. Đừng bị bệnh nha, bị bệnh là hối hận nha. Bởi vì nhiều người nói Quý khùng sướng, mình buồn muốn chết. Bệnh mà sướng cái gì? Người bệnh mà sướng cái gì, mình buồn muốn chết luôn, người bệnh. Ở đây với nhiều sức khỏe nha, bệnh là buồn muốn chết. Chắc về quá à. Ôi chắc son nhiều quá họ đi chạy. Chắc con son nhiều quá đi chạy rồi. Trời mô Phật. Ôi chắc về quá họ đi chạy. Chiều nay chúng nha, chắc mai đi lại sớm nha, chắc đi nhà chắc luôn. Thôi son chắc nhiều quá. Trời chắc một chai chơi chứ. Chắc về quá à. Chơi chắc một chai đó. Rồi chắc là thèm bánh mì nha. Sau khi làm gì làm chắc cũng ăn bánh mì tiếp. Chứ không muốn con quay hẹn hay chứ. Nghĩ bà xưng tôi ghét lắm. Thôi chắc cái tính vậy nha. Nói chung chắc thì không có đỡ lòng. Miệng thì bô bô. Đúng rồi chứ. Đứng đi. Giờ con quay 1 phút nữa nha. Quay thêm mấy phút nữa nha được không? Không. Không rồi giờ con đặt máy rồi chứ ăn con thấy hết rồi sao? Đợi luôn không? Bữa nào ổ bánh mì hơi nhẹ nha. Kiểm tra lại chất. Đủ rồi có không? Có nhớ đứa cháu này không gì chất? Có đâu biến mẹ hết thì. Không biến mà trời ơi. Sao đuổi cháu đuổi cài chất. Cháu không được đàng hoàng. Cháu không được đàng hoàng hả? Chất đàng hoàng dữ he. Hỏi chắc ăn bánh mì nha cả nhà. Thôi rớt cục cái ngại rồi. Hỏi đây giờ rồi chứ. Nó đợi cái mại được kìa nữa. Ai không lụm lên lại cho. Ôi ăn xíu mại trước hết rồi sợ gớt nữa hả? Đủ điều quá rồi cả nhà. Không biết đường mà tính toán gì chứ luôn. Tính gì? Hỏi má. Chúc chị chắc ăn ngon miệng nha. Lúc có tiền là gì cháu. Lúc hết tiền là gì? Biến là nè hết đi. Biến này hết đi luôn hả? Trời ơi.
Cuộc đời ông dì chức như là một trang giấy để mình viết cảm nhận cuộc đời nha cả nhà. Kiểu là dì chức là nói lên sự thật của hiện tại nha. Có tiền chị em, có tiền giờ cũng nguy hiểm, mà không tiền cũng nguy hiểm. Đó, chức ăn nhìn coi có xíu mại đủ không, có cân lại không dì chức. Trời, ớt xong ăn đi. Trời ơi, lúc không có ớt thì nói, có ớt thì dục ra. Thôi chắc ăn lựa nữa nha cả nhà. Đó, lại lấy xíu mại ra ăn tiếp nha. Cái mại mình không biết có lành chỗ á. Cái gì? Chức bớt suy nghĩ đi, kiện xíu mại làm từ thịt chó, trời ơi. Đã làm thịt heo chứ ai làm thịt chó. Suy nghĩ hơi xa rồi đó. Bây giờ Chức ăn nha cả nhà. Thôi Chức ăn ngon miệng nha, bye bye nha Chức, về trước nha. Nha Chức. Không trả lời luôn. Về trước nha Chức. Trời ơi, Chức không trả lời luôn thì sưng. Không có tiền này Chức không thèm trả lời đâu anh Chức. Gì Chức? Má chồng không dám nói, không có tiền này Chức không thèm nói chuyện luôn. Buồn ghê luôn á. Thì ra hôm nay con mới biết gì Chức. Công tình bữa giờ Chức bệnh, con lặn lội qua cướp Chức mua đồ cho Chức ăn. Chức nói trời, nhà Cao không có ai mua cho Cao ăn, có mình mày vậy. Giờ khỏe lại qua đây ăn được là quên rồi, đúng không Chức? Ê, Chức mặc áo này giống mầm non quá. Đứa mấy mầm non. Anh Dậu coi đúng không? Cái áo này nhìn mấy áo bé mầm non vậy đó. Hay là trong mấy cái chài dưỡng lão gì Sơn? Má chồng nhìn quá trời kìa. Trời ơi, cái áo căn nhà tình thương kìa. Gì Chất? Gì Chất? Ôi chứ không thèm trả lời em luôn á. Chức bằng áo căn nhà tình thương. Thấy Chức cũng tội. Mà giờ có tiền thì Chức mới chịu nói chuyện. Không tiền Chức không chịu nói chuyện. Giờ em cũng biết sao đây cả nhà. Trời đi thôi, xí xó trời Chức đi. Ha? Hai Chức. Chán Chức ghê luôn á.